người anh thương kết mối duyên hồng tươi. Từ thăm kết mối duyên hồng tươi, từ thăm kết mối duyên hồng tươi, từ thăm kết mối duyên hồng tươi. Thưa quý vị, quý chị khách quý của gia đình thân mến, và đặc biệt rằng kính thưa cô dâu Hoàng Hồng thân mến, chú rể Quang Thịnh, anh đang sinh sống tại trên một mảnh đất đầy nắng, đầy gió và đầy nỗi nhớ tại thôn 6 xã Nam Dòng, và anh đã đi qua rất là nhiều những xã lân cận, được rất là nhiều những cô gái theo và yêu, nhưng anh không đồng ý, và anh đã được ông Thuận và bà Ca là thân sinh phụ mẫu cho đi du học tận nước Mỹ, được Tổng thống Obama coi là một người đẹp trai và rất có tài, và ông đã hứa gả người con gái đầu lòng của ông cho anh, nhưng anh vẫn không đồng ý, và anh đã quyết định quay trở về với quê hương Việt Nam để đi tới thôn 7 xã Nam Dòng để tìm kiếm người con gái có tên là Hoàng Hồng, đó chính là cô dâu của chúng ta ngày hôm nay. Vâng, kính thưa quý vị, và chúng tôi tin chắc rằng đám cưới ngày hôm nay là một đám cưới rất tân tiến, lịch sự, có sự góp mặt của toàn thể quý vị, quý chị, khách quý, và có sự góp mặt của trung tâm ban nhạc Bảo Việt cũng đã hội tụ về nơi đây để cùng chung chia niềm vui, niềm hạnh phúc này. Và kính thưa quý vị, đúng là hôm nay sung sướng nhà ta, mừng cho đôi bạn hết cánh xa người lại vào, trên nhà dưới bếp xôn xao, sau đây hôn đế bắt đầu vào, chỗ nào chỗ ấy cũng tàn bàn vào rồi tán ra, bạn bè thân hiếu gần xa hôm nay đến dự đám cưới cũng chúc ra chúc vào, cô dâu thì hôm nay mặt đỏ má đào, cứ liếc trộm chút rể ngắm vào ngắm ra, chút rể thì miệng cười nở như hoa, từ nay không phải đi ra đi vào, và xin kính chúc cho chút rể và cô dâu bằng giờ này năm tới sẽ có một cháu nhỏ để bồng vào và bế ra. Cùng với cô dâu Hoàng Hồng tiến về phía sân khấu tình yêu trong ngày vui, ngày phúc ngày hôm nay. Vâng, chúng tôi xin được trân trọng kính mời chút rể và cô dâu tay trong tay cùng nhau tiến về phía bức mục quá vinh quang, tức là đỉnh cao của tình yêu và hạnh phúc trong ngày vui, ngày phúc ngày hôm nay. Rất nồng nhiệt của toàn thể quý vị, đó chính là những tràng vỗ tay, vâng, để giúp chú rể và cô dâu có thể tự tin để tiến về phía sân khấu tình yêu trong ngày vui, ngày phúc ngày hôm nay. That's how I see the most. I close my eyes and I can see us. We're on our way to say I do. Vâng, rất tuyệt vời và đẹp đôi, và quý vị, và một lần nữa xin lỗi quý vị cũng dành cho chú rể với nhau một tràng vỗ tay nữa đi ạ. Của tình yêu vài phút, và sau đây xin được trân trọng kính mời chú rể và cô dâu, chúng ta hãy cúi đầu thật sâu để chào quý quan viên hay họ. Vâng, xin mời. Vâng, rất là tuyệt vời phải không quý vị? Vâng, kính thưa quý vị, và chú rể Quang Thịnh và cô dâu cũng xin được trân trọng kính mời phía họ nhà trai có ông Lưu Công Thuận và bà Nguyễn Thị Ca, là thân sinh phụ mẫu ra chú rể Quang Thịnh, cùng vị đại diện của họ nhà trai đến về phía sân khấu với tình yêu trong ngày vui, ngày phúc ngày hôm nay. Và ban tổ chức chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời phía họ nhà gái có ông Hoàng Văn Khiêm và bà Nguyễn Thị Ngọ, là thân sinh phụ mẫu ra cô dâu Hoàng Hồng, cùng một vị đại diện của họ nhà gái cũng tiến về phía sân khấu tình yêu trong ngày vui, ngày phúc, đại lễ tân hôn trong năm. Vâng, chúng tôi cũng xin được trân trọng. Trên đỉnh cao nhất của tình yêu vài phút, và hai bên gia đình nhà Tân An và Tân gia nhân chúng tôi cũng xin gửi tới toàn thể quý vị lời cảm ơn chân thành, lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Phụ bằng cha, nước biển mênh mông không đầy tình mẹ, mây trời nồng nồng không phủ kín công cha. Và sau đây trong đại lễ tân hôn trong năm hạnh phúc của chú rể và cô dâu, các quý vị khách quý trong buổi hôn lễ ngày hôm nay, kính thưa các cụ, các ông, các bà, cô bác, ba dì cùng hai họ và bạn bè nam nữ của hai cháu. Trong quá trình hai cháu tìm hiểu được sự nhất trí của hai gia đình và hai họ, được sự đồng thuận của hai cháu, được sự đồng ý của cơ quan chính quyền của địa phương, đến ngày hôm nay ngày lành tháng tốt, gia đình hai em tôi có tổ chức
lễ thành hôn cho hai con. Tôi thay mặt gia đình xin chân thành cảm ơn tất cả các quý vị khách quý, các cụ, các ông, các bà, cô bác, bác dì cùng hai họ và bạn bè nam nữ của hai cháu đã bớt chút một thời gian vàng ngọc để đến cùng chung vui và dự lễ thành hôn của hai con chúng tôi và cháu chúng tôi. Tôi thay mặt gia đình, hai gia đình xin chân thành cảm ơn. Vậy một lần nữa, bác chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc, chúc cho các quý vị và hai gia đình hai họ sức khỏe hạnh phúc và phải phương vị và trong giờ phút long trọng đầy ý nghĩa này thì những quả pháo sáng, quả dịch vụ kế hỏi nhà hàng Bảo Việt chúng tôi cũng đã bật sáng để chúc mừng hạnh phúc đến cho chú rể và cô dâu. Vậy một lần nữa xin chào quý vị khán giả dành cho chú rể. Dâu dâng biểu lên cho những bậc sinh thành cùng hai quốc đại diện vài bên. Vâng, xin được xin chào những người quốc đại đế từ hồng cho năm ngày hôm nay và chúc rể và cô dâu họ đã ghi khắc ba chữ trọng tâm chữ hiếu dành mẹ đôi ta trước tình và chương trình quốc cường chúng tôi để thay đổi chúc mừng hạnh phúc đến cho chúc rể cô dâu trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin đây xin được trân trọng kính mời quý quan viên nhỏ chúng ta hãy chạm tay nhau để siết chặt lại tình không gian. 2, 3, xin chúc mừng. Vâng, xin cảm ơn hai gia đình nhà Tân Nam và Tân Gia Nhân cùng với chú rể và cô dâu chúng ta hãy trở về với. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình.
hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao vây trầu. Này khăn đông đội tông, này đôi buông mộng mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Này khăn đông đội tông, này đôi thật đẹp như mơ. Anh chồng trong ơi, làm nghề làm sai, thật tiên lấy đẹp làm mất đi, chờ dừng trong lòng anh, làm nghề làm sai, mình yêu nhau đi và trong. Thank you.
trai bên gái ai nấy cũng cười thật tươi. Ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền lên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm mà này đó cưới luôn cho thằng à Sáu. Anh tính cái cho rồi cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó xinh quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiện cái tụi mình tính luôn chuyện chị với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng. Cho nhau môi mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ok. Bên gái ai nấy cũng cười thật tươi. Ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền lên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính năm này đã cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cái cho rồi cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó sớm quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiện cho tụi mình tính luôn chuyện chị với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng. Cho nhau môi mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai. Người mình đi kiếp nhau xanh mình đến làm anh, người mình xin không chút xin chậm lên.
bàn lại và cách xa một người. Hình như không biết yêu và dường như không biết nhớ. Chỉ còn tin xa bằng nên ta muốn có nghĩa. Hôn xong đời tha thương một con bước và thấy trong lòng như luôn luôn hè lôi. Sông sông như hòn đá, sông như hòn đá, sông không một tình yêu, sông chỉ biết một mình. Ta muốn luôn luôn băng ra một đá ra bằng. Từng ngày cuộc sống thoáng trong lại đổi thay, bầu trời biết tối có biết bao giờ đổi ngôi, biết bao giờ hòn đá bỗng biết không như loài người. Vì đã không biết yêu và vì đã không biết nhớ, vì có tin ra bằng nên ta muốn cố gắng. Hoa chanh nở giữa vườn chanh, thầy u
những tình cảm rất là thân thương mà quý vị có mặt trong các phòng này. Nhiều tình cảm thân mật và thân thiết với hai gia đình chúng tôi, và chúng tôi cũng được xin chân thành cảm ơn các quý vị.